ngon vậy đi làm được rồi đó, đi chợ rồi cũng được, đeo khẩu trang cho nữa. Cái mùa dịch này đỡ cho mình cái phần mặt, đơn giản, dễ làm, rẻ. Ok, xin chào mọi người. Hôm nay mình sẽ làm mặt cái mặt kiến để che cái mặt mình khi mình đi ra bên đường. Trong lúc mùa dịch bệnh virus corona thì trước tiên mình cần có một cây bút để mình gạch cái đường nên cắt cái nó ngay. Thứ hai là cây kéo. Thứ ba là cây đầu bấm giấy, bấm hồ sơ đó. Đó là một dây thun giống như dây thun này cũng được, hoặc là cọng thun bình thường cũng được, bản hay bự cũng được, hoặc là cái lông thun mà mình lòn cái lông quần mình đó, cũng được. Rồi một cái thước để mình đo dài để mình cắt, và hai là một cái băng. Một cái băng này nó có một mặt để dính nè, đó, mình gỡ ra, khi mình cắt xong mình gỡ ra này, mình dán vô là nó dính. Rất là đơn giản, chỉ vật liệu chỉ có đơn giản vậy thôi. Và cái tấm nhựa này nữa, tấm nhựa dẻo này nữa, tấm nhựa dẻo này rất là rẻ, có 3 đồng mà mình làm có thể làm được tới 4, 5, 6 cái mặt nạ luôn, 6 cái mặt kiến để che luôn. Vậy thôi. Ok, mình chỉ cần cắt cái tấm nhựa này ra khoảng chừng 25 cm cho người lớn, và cho trẻ em 5, 6, 7 tuổi gì đó thì khoảng chừng 22, 23 thôi, tại gương mặt của em nhỏ hơn. Người lớn mình 25, 26 cm là tùy mình thôi. Rồi chiều dài của nó khoảng chừng, chiều dài của người lớn khoảng chừng 28 cm, 27, 28 cm là đủ. Cái này là một cái tấm nhựa. Nếu có được tấm nhựa cứng hơn thì hay. Tấm nhựa này hơi mềm. Nếu có tấm nhựa cứng hơn thì rất là dễ làm hơn. Nó cái độ bo của nó vòng tròn. Cắt cái này ra. Ok. Giống như là cái băng keo thôi. Băng keo mà nó có cái mút nè. Băng keo mousse này anh mua ở đâu? Cái này mua trong Rona hay là Rona, Home Depot, hay là cái chỗ bán đồ xây dựng đó. Đó, mình làm nó nhỏ là hơn chút để hồi mình bấm cái kìm bấm vô đây nè, đây nó có cái lỗ đinh nó bấm vô, nhỏ hơn chút thôi, cắt nhỏ hơn chút, đừng dán hết đó. chưa lấy khoảng 5 cm. Khoảng chừng vài cm đó. Rồi cái này bắt đầu mình dán lên thôi, lột cái này ra. Đấy. Cái mùa dịch virus corona này, cái này nó hiếm lắm, đặt trên hàng hạn rất là lâu. Nó đã hoàn thành phân nửa rồi đó. Bây giờ mình cần một cái dây thun. Nếu mà có dây thun cũng được, hoặc là có cái dây giống như cái dây thun mà mình lòn lưng quần áo lòn quần mình cũng được, hoặc là những cái dây như thế này. Dây này nó có cái độ đàn hồi. Dây này anh mua trong Dollarama đúng không? Dollarama luôn. Hoặc là cọng thun mà nó có bản bự chút, thấy không? Mình cắt ra được vòng rộng chút. Ok, cái này nó vòng tròn nó hơi, tại vì mình có cái miếng này nữa cho nên nó cắt bỏ chút xíu đi để nó vừa cái tầm cỡ cái đầu. Mỗi cái đầu nó khác nhau. Đầu người bự thì mình làm cái đầu bự hơn, người con nít thì mình làm cái vòng nhỏ, cắt đó. Eo rồi xong không? Cái đầu cái mình bấm thôi, bấm vô cái mình thành thôi, để như vậy. Cái chỗ nãy mình chừa lại đó, cái chỗ nãy mình chừa lại một khúc nè, để bấm vô thôi. Cái này là kìm bấm giấy bình thường hả? Bấm giấy bình thường, đâu có nhà đâu có mua thêm gì đâu, cho mấy cái này đơn giản thôi, nhà nào hầu như cũng có hết nè. Đó là cả hai cái chéo lên cứng rồi, phải không? Nó có cái mút này nó đeo lên nó không có đau gì hết.
Rồi bên này cũng vậy thôi. Cho cái gì cho nó ngay, để con nó xéo xéo hồi nó đeo vô nó bị... Đó. Đây là cái đồ bấm giấy nè, đúng không? Giấy để vô thôi. Bên này một cái nữa cho nó chắc. Cái này nó hơi dài cho nên là mình muốn cần cắt ngay thì mình nghịch cũng còn được. Mình cắt qua cái cho nó ngắn bớt thôi. Cái này là cái nhựa dẻo mà. Cái mình đội mũ này vô. Đó, mình đi chợ. Và tóc mình cũng được bảo vệ nè. Khuôn mặt mình bảo vệ nè. Mình còn có cái mask nữa, mình đeo nó là chặt ăn. Thấy không? Đơn giản mọi người ha, chỉ có vài phút thôi và mình có được cái bảo hộ này mà mình khỏi cần đặt online vậy. Rồi đơn giản lắm, cái này nó cũng rẻ tiền lắm, cái này làm thành phẩm hết á chừng 2 đồng mấy à. Đi chợ rồi cũng được, đeo khẩu trang vô nữa, cái mùa dịch này đỡ cho mình cái phần mặt. Đơn giản, dễ làm, rẻ, tiện lợi, cái này mua đâu cũng có hết, có cần đặt đâu hết, từ nhà làm, thấy không? Rồi chúc mọi người may mắn.